Xin chào mọi người, mình là Hằng Dâu, chào mừng mọi người đến với StayHealthyEasy. Ai đã theo dõi mình trên Instagram thì đều biết là mình đang trải nghiệm cái chế độ ăn keto. Và theo cái chế độ này thì mình rất thèm ăn vặt. Cũng có rất nhiều bạn chia sẻ với mình rằng khi theo cái chế độ này thì mọi người hay thường thèm đồ ăn vặt và thèm đồ ngọt đấy. Vậy thì ok, ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người 5 ý tưởng snack cực kỳ healthy, đúng chuẩn keto và thậm chí các bạn eat clean cũng có thể bon chen được nữa. Thôi không nói nhiều nữa, chúng ta cùng bắt tay vào làm nhé. Let's go.
món snack này thế nào? Quá dễ làm phải không? Nếu ai còn có thêm ý tưởng nào thì hãy comment bên dưới cho mình biết nhá. Còn nếu đây là lần đầu bạn đến kênh của mình thì hãy nhớ nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Cảm ơn mọi người. Bye bye. Lỡ tay.